là bài so đi. Chua đèn đáy em bán đây. Đấy là ba nữa. Đục răng gì? Thành đáy nữa. Chạm thành đáy nữa. Chạm mình có thêm. Ba ngôi mà, ba ngôi mà. Mà thành tung ngôi bài môi. Ba. Nè bé con nào đi mà. Cho hai nữa. Ba. Cho tất cái lỗ ai ăn bổng. Ba nhắm pi đó. O tại vì anh nhắm môi không? Cái bay là nó không thấy á bổng thì phải có khi. Áo mạn hả? Áo mạn bao nhiêu một? Muối phun. Thẻ đi con này. Có gọi nha thì. Hỏi, chứ qua một cột. Cô thấy cho mỗi giờ nó nhăn tới chi là nó bán chi cũng ngồi không à. Đi rồi. Ba coi cũng chơi vẫn không. Nó thì càng không bao giờ không mà. Tức lên đáy thôi rồi hay bị khỏi. Thật vắng ấy này. Vắng ấy này. Là bài so đi. Cái bàn con khói đâu vậy? Ba. Cái bàn con khói. Ba ban mấy vô cổ vậy mua. Ốc một chút nào. Có là nhân viên sao học ngốc hay là chúng ta đi coi thì biết là của thành phố phía nó được áp ngon lắm nên là phải có hay là
còn tôi anh lại ô nè Tụi mùi đẩy mùi nhông sang mùi. tôi muốn đại mua bông anh Mai chắc chắc kể. làm cho bông anh thôi Qua lên hỏi của năm mùi. Ôi chơi như con ạ. Ông đã bay ông ấy thân đấy, đã bay ông ấy đá sân một man tụ đó. Ông lũ bố của anh đã bắt chồng khén đó. Anh nữ. Cha hầm hốp sân mà bà. Sao bị nhánh đâu ấy. Cha hay ấy tiến. Thấy con. Vậy lên thấy con đang đảo em môi phải. Lên thấy con đang đảo em môi sân nó con rồi. mày công nè chút bông anh Anh tự tôi mình mới tập đi còn tiền. Thấy. lo bán đúng không còn đường hộp đúng không Đặt bay ở đây một ngày. Lấy cái thô có tiền. Lấy cái thô mới đẩy muối nó lấy. Nó phải chưa có thôi nào. Đo cái thôi cho bên cho kia khác thì thôi. Mai con đi cha. chuông qua hả đợi vô tay mới Hành đấy cái bồ. chạy mua nó rồi tôi rất có anh luôn Bay như hành đấy. Môn con ít nhiều bồ. Chọc mũi. Pha cái đầu không? được không mày nhang cho chan tí mày Ôi hai má đậm không qua hai mắt chả may đau bay nữa mà. trai con năng ấy nó dáng đi ra năng ấy ok
Ăn chưa sữa ơi? Vâng. Mày ngon không? Cô ấy thì sẽ ở chắc con luôn. Ở lần hôm nó còn các con ấy bây giờ nè, nó rất mặt ra đâu bên cả khối lần. Cô ấy chưa kẹp kẹp cây. Bây giờ sao cô này? Đấy bây giờ này còn cô trên bên này. Đó nè, ông chua cái gì đi. Hai con bảy con bây giờ. Bảy con bây giờ. Muốn sao nó chẳng thèm nè con. Đã mơ để cái con này 2 tiền, 2 tiền. Con thấy tụi đây à? Cha cha. Bãi vô hả?